Xin chào các bạn. Sau đây là video hướng dẫn phát âm của cuốn Active Reading 4 Unit 3 Part 1 Into the Heart of a Family in Casablanca. Trong bài có rất nhiều tên riêng, vì vậy để không bị vấp thì chúng ta nên tập những từ này trước khi lắp vào câu. Các bạn có thể tua băng nhiều lần những đoạn có chứa các từ tên riêng này, hoặc dùng Google Dịch. Mình sẽ đọc lần lượt các từ tên riêng có trong bài. Từ đầu tiên, Casablanca. Từ thứ hai, Affiliative. Từ thứ ba, Furniture. Trở lại với tiêu đề, các từ được nhấn là Heart, Family, Casablanca. Chú ý từ Heart có cách đọc rất giống với từ Heart, chỉ khác nhau âm đuôi. Ta tập đọc theo từng cụm. Casablanca, in Casablanca. Family, of a family. Heart, into the heart. Ghép lại, into the heart of a family in Casablanca. Câu đầu, các từ được nhấn là hears, I, strangers, often, amaze. Nối âm, amaze you, từ khó. Strangers, tập theo từng cụm. Amaze you, can often amaze you. Strangers can often amaze you. About travel, I love about travel. Here's what I love about travel. Cả câu. Here's what I love about travel. Strangers can often amaze you. Câu thứ hai rất dài, chúng ta sẽ chia chỗ ngắt nghỉ. Có thể chia nhỏ hơn nữa để tập cho dễ. Cụm đầu tiên, từ được nhấn là sometimes, single day, beautiful surprise. Từ single rất hay nhầm với từ single. Đọc lại, single, a single day. Chú ý đọc đủ âm Z ở các từ. Surprise, sometimes, a beautiful surprise, can bring a beautiful surprise. A single day, sometimes a single day can bring a beautiful surprise. Cụm tiếp, từ được nhấn là kindness, opens. Heart, heart, your heart, that opens your heart. Kindness, a simple kindness, a simple kindness that opens your heart. Cụm tiếp, từ được nhấn makes, different person, sleep. Nối âm makes you. Chú ý bật đủ âm đuôi. Sleep. Cắt âm different. By the time you go to sleep, a different person, and makes you a different person, and makes you a different person by the time you go to sleep. Cụm tiếp, từ được nhấn tender, dreaded, woke up. Nối âm woke up. Đọc đủ đuôi ed. Dreaded, woke up. When you woke up, than you were when you woke up. Less dreaded, more tender, less jaded than you were when you woke up. Cả câu. Sometimes a single day can bring a beautiful surprise, a simple kindness that opens your heart and makes you a different person by the time you go to sleep. More tender, less jaded than you were when you woke up. Câu tiếp, từ được nhấn this day. 7. Ngắt ở sau day. Chú ý từ particular, trọng âm rơi vào âm tiết thứ hai. Particular. This particular day. 7. Began at 7. Casablanca. In the morning in Casablanca. Began at 7 in the morning in Casablanca. Cả câu. This particular day began at 7 in the morning in Casablanca. Tiếp theo, đánh dấu chỗ ngắt nghỉ. Chia nhỏ hơn nữa để luyện tập. Cụm đầu, các từ được nhấn Miguel, I, Abdelatif,
were going to visit a relative. Miguel and I, my friend Miguel and my friend Miguel and I were going to visit a relative. Cụm tiếp từ được nhấn. Young man, volunteer project. Xảy ra cắt âm, không phải là we'd worked with mà là we work with. Từ khó. Project, tier, volunteer project. On a volunteer project in Kenitra, we work with a young man we work with. A young man we work with on a volunteer project in Kenitra. Cụm tiếp từ được nhấn. Industrial city, Moroccan coast. Chú ý đọc đủ nguyên âm đôi và âm đuôi. Oh, coast, Moroccan coast. On the Moroccan coast. Industrial city. An industrial city on the Moroccan coast. Cả câu. My friend Miguel and I were going to visit a relative, a young man we work with on a volunteer project in Kenitra, an industrial city on the Moroccan coast. Tiếp theo, đánh dấu chỗ ngắt nghỉ. Cụm đầu từ được nhấn. Expecting, arrive, days. Xảy ra cắt âm, không phải là he'd been mà là he been. Xảy ra nối âm. Arriving, to arrive in Casablanca. Days, for a few days now. He been expecting us to arrive in Casablanca for a few days now. Tiếp theo, từ được nhấn. Telephone, written down, address. Chú ý đọc đủ sir trong since. Address, his address. Written down, he written down his address. Telephone, he had no telephone. And since he had no telephone, he written down his address. Tiếp, từ được nhấn. Told, show up. Nối âm. Us, just, told us. Cắt âm. Show, just show up. And told us to just show up. Cụm tiếp từ được nhấn. Always, chú ý âm trong mother. Để lưỡi hẳn ra ngoài giữa hai hàm răng, dùng họng. Mother. Tập theo cụm. Were always at home. His mother and sisters were always at home. Cả câu. He been expecting us to arrive in Casablanca for a few days now, and since he had no telephone, he written down his address and told us to just show up. His mother and sisters were always at home. Câu tiếp, đánh dấu chỗ ngắt nghỉ. Cụm đầu từ được nhấn là leaving, morning. Chú ý từ plane. Trong phiên âm không có âm e. As my plane. Tập theo cụm. The following morning was leaving from Casablanca. As my plane was leaving from Casablanca the following morning. Tiếp theo, từ được nhấn là wanted, early start, whole day. Tập theo cụm. The whole day with him. So we could spend the whole day with him. An early start. To get an early start. We wanted to get an early start so we could spend the whole day with him. Cả câu. As my plane was leaving from Casablanca the following morning, we wanted to get an early start so we could spend the whole day with him. Câu tiếp theo, đánh dấu chỗ ngắt nghỉ. Cụm đầu các từ được nhấn là ablative, down, hard, understand. Xảy ra nối âm. Force. Tập theo cụm. Hard. Was hard to understand. Force.
had written down for us. Abdelatif, the address Abdelatif. Apparently, the address Abdelatif had written down for us was hard to understand. Tiếp theo, từ được nhấn. 1. Neighborhood. Taxi driver. Directions. Chú ý đọc đủ âm đuôi. D. Neighborhood. Z. Directions. Chú ý âm sờ nặng. Shin. Direction. Số nhiều. Directions. Tập theo cụm. Directions. Started asking directions. Taxi driver. Our taxi driver started asking directions. Neighborhood. The neighborhood. We got into the. And when we got into the neighborhood. Cả câu. Apparently, the address Abdelatif had written down for us was hard to understand. And when we got into the neighborhood, our taxi driver started asking directions. Tiếp theo, đánh dấu chỗ ngắt. Từ được nhấn là policeman, boy, house, winding road. Chú ý âm chờ trong eventually. Tu phonic phiên âm thiếu âm u. Eventually. Chú ý các từ help, policeman, không phải policeman mà là policeman. Tu phonic phiên âm sai. Winding road. Tập theo cụm. Down a winding road. To a house. We were led to a house. And then a little boy, a policeman. Cả câu. Eventually, with the help of a policeman and then a little boy, we were led to a house down a winding road. Câu tiếp, từ được nhấn là driver, went, door, inquired. Our driver went to the door and inquired. Câu cuối, đánh dấu chỗ ngắt nghỉ. Từ được nhấn came back, Chap, Abdelatif's sister, house, friends, along, lived. Nối âm wasn't. Chú ý đọc đủ âm đuôi các từ Chap, lived, friends, house. Xảy ra cắt âm. Abdelatif's sister would come along. Tập theo cụm. Chap, to the Chap. He came back to the Chap. House, this house. Was in this house. Abdelatif's sister was in. Saying Abdelatif's sister was in this house. Chú ý từ show âm sờ nặng khác với sờ nhẹ. Nếu bạn đọc từ này thành sờ nhẹ sẽ là so. Đọc lại. Show us. Show us where they lived. Come along. And would come along. Friends. Visiting friends. And would come along to show us where they lived. Cả câu. He came back to the Chap, saying Abdelatif's sister was in this house, visiting friends, and would come along to show us where they lived. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe. Chúc các bạn luyện tập tốt.